Xin chào tất cả mọi người, chào mọi người đến với kênh Tô Tranh của mình. Hôm nay cả nhà của mình tô bức tranh đến một con chim cầm ô như này, ô hoa như này. Và mời cả nhà của mình đón xem mình sẽ tô bức tranh này như thế nào. Cho ăn gì nhỉ các bé? Các bé cho ăn gì? Hả? Ăn gì không? Bố em với chị à? Hỏi em nãy xem hay là ăn mì cay đi? Thôi không muốn ăn mì cay. Ăn mì cay chị muốn thử cái chỗ của em xem nó ngon không? Ngon. Cái là cái chỗ mà hôm qua em đặt cả gà đấy. Ăn không? Em không ăn Linh mì ăn không? nữa. Lan anh ăn không? Có quen với chị. Sửa em tí nhé. Nói chút nữa đã. Mình đã thành công tranh rồi, cảm ơn mọi người đã xem nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. Go. Bác Ngô, bác Ngô.
Và vừa rồi mình vừa tô xong bức tranh một con chim đang cầm cái ô bằng cây hoa như này cắm cả nhà đón xem video tô tranh của mình. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở clip tô tranh tiếp theo. Hôm nay bọn mình bận lắm. Sao cái này nó lại hẳn đấy gì? Đấy, hôm đấy chị quên móc nhầm Alo ạ? đó, với hình ngôi sao thành cái lốc xoáy luôn.